Ôi huyền
tình thương yêu của Chúa không ai hiểu thông. Để cứu đầy tớ, Chúa đã nổ hôn trên con yêu. Ôi cần thiết thay tôi ở đây, tôi đã được tẩy xóa. Chính nhờ sự chết Chúa Kitô. Ôi tôi hồng phúc, vì cho chúng ta đấng cứu Chúa rất cao sang. Ôi đem thần hạnh phúc, chỉ người biết sự Chúa Kitô từ cõi chết đã vinh thăng. Đây là đêm mà sai thánh đã ghi, là đêm rừng rỡ sáng như bình minh, đêm mà ánh sáng soi cho ta biết bao cả nên sương. Vì thế, sự thánh thiện của đêm nay xua đuổi hết mọi tội khiến, tê sạch phết như người có tội được sạch trong, kẻ ưu phiền vui sướng hân hoan. Và sớm đêm hoa thần đồng tham qua phố quyền bình thế gian, kính lạy cha chi thánh, nguyện xin trong ơn hoàn thánh đêm nay nhận cho hương thơm lễ chiều hôm là lễ nghi dâng cây nên làm đôi giáp an tinh tuyền đêm, do tay thừa ta viên sao hồi cùng kinh dâng lên. Này đây tôi hiểu biết ý nghĩa của ngọn nến lung linh sáng lên để Chúa được ngợi chúng tôi. Dù phân chia đi ở khắp nơi, cũng không hao mòn chi, luôn nuôi bằng tình chất xác ông mẹ đã gây nên. Ôi đêm hồng ân, này đêm nối kẻ trời đơn, kẻ thơm Thiên Chúa với muôn người thế chúng tôi. Nguyện xin cho cây nền này dâng Chúa đây, luôn luôn đường tỏa sáng, phá tan mọi bóng tối đêm nay. Nguyện cho ngọn nến lung linh hòa với muôn muôn vì sao, luôn đường Chúa đoái thương xem như hương trầm ngát thơm bay. Ước mong ngôi sao mai sẽ cảm cơ anh lửa này chiếu sáng luôn. Này đây ngôi sao không bao giờ lặn đi, chính là con Chúa Đấng Kitô, ngôi sao từ nơi tối ta hầm vượt lên chiếu sáng nhân gian. Người là đấng thống trị hàng đêm, đêm
Xin mời chúng ta